Ngày em bước du quy khai họ mừng vui chúc phúc. Nhưng em đâu có biết có kẻ đứng bên tìm nhìn em trong tảo cô dâu cảnh người xa lạ mà lệ mắt tôi cứ chảy tuôn. Chào vui cười đón nhận tình tôi và hứa chắc rằng em yêu anh mãi mãi. Nhưng có ngờ đâu giờ đây gọi tàn giấc mộng chỉ còn lại mình tôi với một khối sầu. Một mình ăn cơm gấp kỷ niệm xưa bao nhung nhớ chàng về trong ký ức. Giờ đây hai ngã vắng ly đường em bước chung quy theo người nào đâu có phải gió trời nỡ đặt chia cách cho đời tôi. Bởi tôi chẳng được số giàu nên người lòng mà đói phải bao tình xưa.